Hôm nay, bác và vợ anh ấy lên núi hái củ mai, mang xuống thành phố bán. Trong video này sẽ ghi lại cuộc sống thường ngày của một cặp vợ chồng. Iran là một quốc gia cao nguyên, địa hình núi non phân bố rất rộng. Trên lãnh thổ Iran có rất nhiều ngọn núi nổi tiếng như dãy Alper, núi Cuộc và đỉnh Amvan. Trong đó đỉnh Amvan là ngọn núi cao nhất Iran, cao 5.670 m so với mực nước biển. Hệ núi Zaroe ở Tây Nam Iran kéo dài hơn 1.200 km, độ cao trung bình khoảng 3.000 m, là dãy núi lớn nhất Iran, chiếm gần một nửa diện tích cả nước. Ngoài những ngọn núi hùng vĩ, Iran còn có những vùng sa mạc rộng lớn. Những khu vực này có lượng mưa rất ít, khí hậu khô hạn, hoàn toàn không phù hợp để con người sinh sống. Bác và vợ băng rừng vượt núi, tìm một loại dược liệu gọi là ataizo dại, nụ hoa, bẹ hoa và đế hoa, có thể dùng làm rau ăn, phần rễ dùng làm thuốc, có tác dụng tăng cường chức năng gan và lợi tiểu, thuộc họ cúc. Cây thân thảo sống nhiều năm, chiều cao có thể đạt 1,5 m, lá lớn dạng lông chim, mùa hè mọc vươn thẳng lên cao, hoa dạng đầu, đường kính khoảng 15 cm. Phần lớn người dân vùng núi Iran sống trong cảnh nghèo, dưới chuẩn nghèo, cuộc sống chỉ có thể dựa vào núi rừng, leo núi, tìm thức ăn và dược liệu để nuôi sống gia đình. Trong địa hình hiểm trở như vậy, chỉ cần sơ suất là có thể rơi xuống vực sâu. Tại Iran, phụ nữ quanh năm phải mặc áo dài tay khi ra ngoài, quần dài, đội khăn trùm đầu, thậm chí che mặt. Ngay cả khi lao động trên núi cũng không được để lộ tay chân, cổ chân hay bàn chân. Hồi giáo cho rằng phụ nữ để lộ da thịt có thể dẫn dụ tội lỗi trần gian. Vì vậy truyền thống lưu truyền, phụ nữ phải đội khăn và che mặt. Tuy nhiên truyền thống này đang chịu tác động từ tư tưởng cởi mở bên ngoài. Gia đình Bắc cho chúng ta thấy nghị lực của họ. Chỉ khi thu đủ dược liệu, họ mới có thể nuôi sống 2 đứa con. Có câu nói xưa rằng, phát triển nông nghiệp theo điều kiện địa phương. Nông nghiệp là nền tảng quốc gia, giữ vai trò quan trọng trong kinh tế. Nhưng tại vùng núi khắc nghiệt này, đất bằng ít, mưa ít, thảm thực vật thưa thớt, nguồn nước khan hiếm, không thể sống bằng nông nghiệp.
Giờ đây bác và vợ đã hái đủ dược liệu, chuẩn bị xuống thành phố bán. يلا وصلوا لا يا اخوي طب خلي يجي كتاب مرة ديو كتاب مرة. Thật khó tưởng tượng một gia đình sống trong căn lều, được dựng bằng gỗ, bốn phía thông gió. Dù cuộc sống nghèo khó, nhưng hạnh phúc gia đình họ không hề giảm đi. Vì nhà bác cách thành phố khá xa, nên anh vừa về tới nhà đã vội vàng gùi dược liệu xuống núi vào thành phố. Ra tới trục đường chính trong núi, bác bắt được xe đi nhờ. Berén. Khi đến thành phố, bác quen tay bắt đầu bán số dược liệu hái được.
Tır rahatsız yani. Ah, hazine bu. Salam. Hasan Giờ anh dùng số tiền này mua quà và thực phẩm cho vợ con. Món cà chua hầm rất phổ biến trong bữa tối Iran và được nhiều người yêu thích vì họ không quen xào nấu, nên các món hầm thường có rất nhiều nước. Nước dùng đậm đặc, màu sắc sẫm, dù là thịt hay rau đều được hầm mềm và thấm vị. Nasıl alaka? Apa aja? Sau khi mua sắm xong, bác ngồi xe tải trở về nhà trên núi. Sap. Nasıl alaka? Theo số liệu của Viện Nghiên cứu Khí hậu Iran, lượng mưa trung bình hàng năm giảm 11 mm mỗi 10 năm. Ngược lại, tốc độ bốc hơi tăng 54 mm mỗi 10 năm, nhiệt độ cũng tăng khoảng 0,4 độ C. Hiện nay thiếu nước do hạn hán đã trở thành mâu thuẫn lớn của xã hội Iran.
Con trai thấy bố về liền vui mừng vỗ tay, bầu không khí gia đình này không hề mất đi vì nghèo khó. Đây là một khung cảnh rất ấm áp, một gia đình dù điều kiện sống khắc nghiệt nhưng vẫn tràn đầy yêu thương. Dù nghèo về vật chất đã mang đến nhiều khó khăn cho gia đình, nhưng cha mẹ bằng sự yêu thương và nỗ lực của mình đã dạy con từ nhỏ cách quan tâm và trân trọng lẫn nhau. Khi bố về nhà, dù bữa ăn không mấy đầy đủ, nhưng các con vẫn vỗ tay chào đón nồng nhiệt. Điều này khiến tôi nhớ đến câu nói, gia đình là bến đỗ ấm áp, là nguồn cội của nỗi nhớ. Dù không có sự trang hoàng lộng lẫy, nhưng các thành viên trong gia đình luôn đồng hành và nâng đỡ lẫn nhau. Khi các con thấy bố mang quà về, nụ cười hồn nhiên ấy khiến người ta xúc động. Món quà có thể không lớn, nhưng lại chứa đựng tình yêu và sự quan tâm sâu sắc. Điều này nhắc nhở chúng ta, những ký ức đẹp thời thơ ấu không được xây dựng từ vật chất, mà từ sự gắn kết tình cảm giữa các thành viên và sự yêu thương lẫn nhau. Trong video ngắn này, chúng ta đã thấy một lối sống đáng ngưỡng mộ, đó là dù gặp khó khăn hay trắc trở, vẫn dùng yêu thương để sưởi ấm và bảo vệ gia đình. Mong rằng chúng ta đều trân trọng tình cảm này và lan tỏa thêm nhiều yêu thương trong cuộc sống. Ne yapar çıkıyorsun işte.